Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Rất vui được gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi trong bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ngay sau đây sẽ là những nội dung chi tiết của bản tin tuần này. Việt Nam giúp Philippines và Dominica tiêu diệt dịch tả heo châu Phi. Sau khi được công nhận và sử dụng thành công tại Việt Nam, vaccine ngừa dịch tả heo châu Phi Make in Việt Nam đã được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho phép sử dụng tại Philippines và Cộng hòa Dominica theo cơ chế hỗ trợ tiếp tục mang lại hiệu quả khả quan tại các nước này. Theo Cục trưởng Cục Thú y, đối với Cộng hòa Dominica, Nam Mỹ, vừa qua Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phùng Đức Tiến đã cử đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Cục Thú y đưa vaccine sang giúp nước này để ứng phó với dịch tả heo châu Phi. Về chuyến đi Dominica, Thứ trưởng Phùng Đức Tiến cho biết, đây là tin vui vì đoàn công tác đã có những kết quả ban đầu rất tốt. Truyền hình Philippines cũng đưa tin đã sử dụng vaccine của Việt Nam tại 6 trại heo của đất nước này và cho kết quả khả quan. Chúng ta sắp tới sẽ công nhận lưu hành thương mại cho gần 700.000 liều vaccine dịch tả heo châu Phi để xuất ngoại. Theo Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đây là lợi thế để chúng ta thúc đẩy đàm phán trong trao đổi, xuất khẩu nông lâm thủy sản hai chiều ở các nước. Hồi đầu năm 2023, với mong muốn vực dậy ngành chăn nuôi bị ảnh hưởng nặng nề của dịch tả heo châu Phi, đoàn công tác cấp cao của Cộng hòa Dominica đã đến Việt Nam, có buổi làm việc với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam để tìm hiểu kinh nghiệm kiểm soát dịch và đặt vấn đề nhập khẩu vaccine của Việt Nam. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam cho biết, sau quá trình nghiên cứu với sự phối hợp của Hoa Kỳ, Việt Nam đã sản xuất thành công vaccine dịch tả heo châu Phi. Qua quá trình khảo nghiệm, kiểm định chặt chẽ, tỷ lệ đáp ứng miễn dịch 93,33% và độ dài miễn dịch đạt 5 đến 6 tháng. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi để hợp tác giữa hai nước, đảm bảo lợi ích chung. Bản tin tiếp theo, vì sao giá heo hơi tại Việt Nam ngược chiều thế giới? Trong khi giá heo hơi tại Trung Quốc và Mỹ tiếp tục giảm, thì tại Việt Nam giá heo hơi vẫn duy trì xu hướng đi lên. Điều gì khiến cho thị trường Việt Nam ngược chiều thế giới? Cụ thể, giá heo hơi giao tháng 6 năm 2023 ở Chicago, Mỹ biến động giảm. Ngay cạnh chúng ta, giá heo hơi ở thị trường Trung Quốc liên tục giảm và hiện chỉ còn khoảng 46.000 đồng trên kg do nguồn cung dồi dào. Trong khi đó, giá heo hơi trong nước tiếp tục xu hướng tăng, nhiều tỉnh thành chạm và vượt mốc 60.000 đồng trên kg. Ở chiều ngược lại, giá thức ăn chăn nuôi giảm khiến nhiều người chăn nuôi thở phào nhẹ nhõm và lạc quan về sự phục hồi của ngành chăn nuôi heo. Trong gần 2 tháng qua, tăng giá vẫn là xu hướng chung của thị trường heo hơi nội địa. Hiện tại, giá heo hơi bình quân tại miền Bắc là cao nhất, lên tới 60.000 đồng trên kg. Khu vực Đông Nam Bộ cũng gần 60.000 đồng và thấp nhất là các tỉnh miền Trung khoảng 57.700 đồng trên kg. Nếu so với mức giá đáy hồi giữa tháng 4, giá heo hơi đã tăng đến 10.000 đồng trên kg và đang đạt mức bình quân cả nước là 59.000 đồng trên kg. Lý giải về xu hướng tăng giá hiện nay, nhiều chuyên gia trong ngành cho biết do từ cuối năm 2022 đến đầu năm nay, giá heo hơi liên tục giảm mạnh, có thời điểm chỉ 48.000 đồng đến 49.000 đồng trên kg. Điều này khiến cho người chăn nuôi thua lỗ nặng, làm cho tổng đàn sụt giảm, nhất là các hộ nhỏ lẻ. Chính vì vậy mà hiện nay nguồn cung heo thiếu hụt cục bộ, đặc biệt ở các tỉnh miền Bắc. Tin tiếp theo, giá gà công nghiệp giảm dần, giá vịt thịt đang chững lại. Khảo sát giá gia cầm trong tuần, giá gà công nghiệp vẫn tiếp tục giảm nhẹ, giá vịt thịt giao dịch tại các khu vực miền Nam vẫn ở mức thấp. Cụ thể, giá vịt thịt giao dịch tại 3 miền vẫn chưa có biến động. Giá vịt thịt bán ra tại các trại ở vùng phía Bắc vẫn giữ ở mức cao. Giá vịt bầu lai mã đẹp mắt đạt từ 2,3 đến 2,5 kg trên con. Bán buôn cao nhất đạt 46.000 đồng trên kg. Giá vịt bơ nướng giao dịch tại trại ở Hưng Yên, Thái Nguyên, Thái Bình từ 42.000 đồng đến 44.000 đồng trên kg. Trong khi đó, giá vịt trắng bán buôn tại các vùng miền Nam cao nhất cũng chỉ được 34.000 đồng trên kg. Giá vịt xiêm dao động từ 61.000 đồng đến 64.000 đồng trên kg. Giá vịt trời bán phổ biến ở mức 80.000 đồng trên kg. Giá vịt siêu thải loại bán buôn từ 80.000 đồng đến 85.000 đồng trên 1 kg. Giá ngan thịt vẫn có xu hướng giảm. Ngan trắng mã đẹp hàng già bán tốt được 57.000 đồng trên 1 kg. Giá gà công nghiệp có nơi chỉ bán được 26.000 đồng trên kg. Giá gà công nghiệp loại trên 3,2 kg trên con, bán buôn cao nhất ở các vùng miền Bắc đạt 26.500 đồng đến 27.000 đồng trên 1 kg. Giá gà lông trắng móc hàm dao động trên dưới 40.000 đồng trên kg, hàng đùi, cánh, lườn.
Giá gà tre thương phẩm đạt trọng lượng từ 0,8 đến 1,3 kg trên con, bán buôn cao nhất tại các vùng miền Nam đạt 65.000 đồng trên con. Giá gà Minh Dư thuần bán buôn ở các vùng miền Trung và miền Nam từ 70.000 đồng đến 75.000 đồng trên kg, bán lẻ đạt 80.000 đồng trên kg. Giá gà ta lai nuôi trên 3 tháng ở các vùng miền Bắc cao nhất đạt 60.000 đồng trên kg. Bản tin tiếp theo, mất điện, người dân buộc phải bán tôm non, không dám xuống giống. Bị cắt điện liên tục khiến nhiều hộ nông dân nuôi tôm trên địa bàn huyện Hải Hậu, Nam Định buộc phải bán tôm non, không dám xuống giống vì chi phí bị đội lên quá cao. Trong những ngày qua, tình trạng nắng nóng kéo dài kèm theo việc bị cắt điện luân phiên đang khiến cho nhiều hộ nuôi tôm tại huyện Hải Hậu, Nam Định gần như ngồi trên đống lửa. Đảo quanh các vùng nuôi tôm tập trung tại các xã trên địa bàn huyện Hải Hậu, thay cho không gian yên ả như mọi khi là tiếng gầm thét của máy phát điện khi phải hoạt động hết công suất. Kèm theo đó là nét mặt lo âu của người nuôi tôm khi nhiều ao nuôi phải buộc bán tôm non để trống không dám nuôi tiếp. Thiết bị nuôi nối nhau nằm ngổn ngang trên bờ. Hộ nào giữ tôm trong ao phải liên tục cắt cử người túc trực cả ngày lẫn đêm để trông nom vận hành máy phát. Nguyên nhân chính là do từ đầu năm đến nay, việc nuôi tôm của người dân đối diện với muôn vàn khó khăn khi giá bán tôm thương phẩm có chiều hướng giảm, trong khi giá thức ăn tăng trung bình 800 đồng trên 1 kg. Giá điện tại các khung giá đều tăng trung bình 3%. Đặc biệt, từ đầu tháng 6 đến nay, tình trạng mất điện liên tục diễn ra nên các hộ tỏ ra e dè, không dám xuống giống, vì càng xuống sẽ càng lỗ. Riêng gia đình anh Minh có 3 ao nuôi tôm cũng chỉ dám xuống giống 1 ao, đành để trống 2 ao, tận dụng làm ao lắng nước. Thời tiết nắng nóng kèm theo việc liên tục mất điện khiến cho việc nuôi tôm vốn đã vất vả, tốn kém chi phí, nay lại càng vất vả và tốn kém chi phí hơn. Vào ban đêm, nhu cầu oxy của tôm tăng cao nên khi bị cắt điện, các hộ nuôi hầu như phải thức trắng đêm để trực máy phát, chạy quạt nước, vì chỉ cần sơ sẩy để tôm thiếu oxy là chết trắng ao. Tin tiếp theo, độc đáo mô hình nhà nghỉ dành cho gia súc tại Bắc Kạn. Nhà nghỉ cho gia súc, mô hình kinh doanh độc đáo này đang được nhiều người dân ở xã Nghiên Loan, huyện Bắc Nậm, tỉnh Bắc Kạn áp dụng và mang lại kết quả tốt. Chợ trâu bò Nghiên Loan, xã Nghiên Loan, huyện Bắc Nậm, tỉnh Bắc Kạn, hình thành từ vài chục năm trước. Mỗi phiên chợ có tới cả 1000 con trâu bò được người dân và thương lái mang từ khắp nơi về đây giao dịch, trao đổi. Thông thường, số gia súc này sẽ được vận chuyển đến từ ngày trước phiên chợ và nếu gia súc không bán được sẽ lại vận chuyển về nhà. Nhận thấy cơ hội kinh doanh từ nhu cầu thực tế của các chủ gia súc, một số hộ dân tại xã Nghiên Loan đã xây dựng các chuồng trại nuôi nhốt, chăm sóc trâu bò ngay tại chợ. Người dân ở đây thường gọi vui đó là nhà nghỉ dành cho trâu bò. Năm ngoái, gia đình bà Lã Thị Ngoàng ở xã Nghiên Loan đã đầu tư cả 100 triệu đồng xây dựng hệ thống chuồng gia súc bằng gạch, lập mái tôn trên mảnh đất khoảng 300 m2 gần chợ. Nhà nghỉ này có thể chứa tối đa 90 con trâu, bò cùng lúc. Trâu bò sẽ được chủ nhà cung cấp đầy đủ cỏ tươi, nước uống và phun vệ sinh khử khuẩn. Ở đây còn có các dịch vụ như cân gia súc, bán đồ ăn, nước uống cho thương lái. Nhờ vị trí đắc địa, nhà nghỉ trâu bò của bà Ngoàng lúc nào cũng kín chỗ và mỗi ngày chợ phiên phải thuê thêm người để trông coi, làm vệ sinh chuồng trại và chế biến thức ăn cho trâu bò. Dù trâu nuôi nhốt tập trung quy mô lớn, nhưng nhiều năm qua, khu vực chợ Nghiên Loan chưa để xảy ra dịch bệnh trên đàn gia súc. Cũng nhờ chợ trâu bò, người dân trong xã còn có thêm nghề trồng cỏ, trồng ngô bán cho các chủ gia súc và các nhà nghỉ. Chất thải của trâu bò cũng được người dân thu gom, bán lại cho hợp tác xã gần đó. Với giá bán mỗi kg cỏ từ 1.000 đến 1,5 nghìn đồng đã giúp người dân có thêm thu nhập vài trăm nghìn đồng cho mỗi ngày chợ phiên. Quý vị thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và bà con đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và bà con ở những bản tin tiếp theo.